hình như là liễu xù phải không các bạn ơi? Con chim mộc cơ mà, mộc mới thôi. Như là chim con này liễu xù, xù đầu sao ấy. Đúng rồi, chọn rồi, con này liễu xù đầu các bạn nhé, con chim mới thôi. Nó liễu vẫn còn ngắt quáng lắm nhưng mà nó chưa khỏe hẳn đâu. Chuẩn, con này qua chuẩn, con này liễu xù đầu rồi các bạn nhé. Đấy. Con này có cái giọng chim triền triện đấy các bạn nhé. Tưởng nó rít, nó pha chè nhưng mà hình như là không có chè. Tưởng nó có cái giọng rít. Rít kia tưởng nó pha chè nhưng mà không có, nó chỉ pha cái giọng là giọng triền triện. Mà được cái là xù đầu là hay rồi. Đấy, nó chuyển sang chuyện rồi nhé các bạn nhé. Đổi biên như vậy.